Okay, well, hello, good evening, everyone. Welcome to this webinar, and thank you for joining us this evening. We are honored to have Dr. Lim Zi Yi with us today, who is the founder and medical director of the Center for Clinical Hematology. Dr. Lim is a senior consultant who trained at the University of Edinburgh in UK and specialized at King's College Hospital in London. He is a specialist in blood cancers and in particular bone marrow transplantation. Today, he will be talking about blood cancers, what they are and how they may present, and how they can be diagnosed. He is joined by Minh from Sun Care Vietnam, who is very kindly going to translate for Dr. Lim. Thank you, Dr. Serenas. Xin chào tất cả các quý vị đang theo dõi webinar Zoom ngày hôm nay. Hôm nay sẽ nói về trao đổi về bệnh lý ung thư máu và xin giới thiệu về bác sĩ Lim Zi Yi. Bác sĩ Lim Zi là chuyên gia tư vấn huyết học cao cấp nổi tiếng tại Trung tâm Huyết học Lâm sàng Singapore. Ông được đào tạo tại Vương quốc Anh và đã có 20 năm kinh nghiệm trong việc điều trị cho các bệnh nhân và các hội chứng rối loạn huyết học, ung thư máu. Ngoài ra, ông còn là chuyên gia trong lĩnh vực cấy ghép tủy xương. Please note that this webinar will be recorded and shared for educational purposes on our website and on social media. Hence, I would be grateful if you could kindly mute and ensure that your video is turned off during the session. At the end of the session, Dr. Lim will be happy to answer your questions about blood cancer. So please use the chat box to key in your questions, which you can ask in either English or Vietnamese. So I will now hand over to Dr. Lim and Minh to start this session. Xin chào mọi người. Cái chương trình webinar này là sẽ được ghi hình lại và dùng cho mục đích giảng dạy, có thể post trên website, YouTube hoặc là kênh Facebook hoặc là kênh của các bác sĩ. Trong quá trình nghe thì mọi người hãy để chế độ mute để mà cái âm thanh mình không bị ảnh hưởng tới cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và cuối buổi nói chuyện sẽ có những câu hỏi và trả lời của bác sĩ Jim về bệnh lý ung thư máu. Ngay từ bây giờ các bạn có thể đặt câu hỏi bằng tiếng Anh hoặc bằng tiếng Việt vào trong cái chat box ở bên phải. Và bây giờ xin giới thiệu bác sĩ Lim Zi Yi. Welcome Dr. Lim Zi Yi to the webinar today. Thank you, Minh. Thank you very much for having me. Yeah. Cảm ơn Minh hả? Ok. Mình xin giới thiệu mình một chút. Mình là bác sĩ Liên Minh. Hôm nay mình sẽ là phiên dịch cho buổi hội thảo qua Zoom ngày hôm nay. Mình là người sáng lập công ty Sun Care tại Việt Nam và Singapore. Hãy chúc buổi hội thảo thực sự may mắn và thành công tốt đẹp nhé. Okay, Dr. Lim, can we start today? Okay, so we're going to do this by maybe today's session. Minh, you'll ask me some questions along the way and I'll answer the best way I can to the audience and then we take it from there. Yeah, so cái cuộc hội thảo hôm nay là mình sẽ có những cái câu hỏi và mình sẽ hỏi bác sĩ Lim nha. Trước hết mình hỏi bác sĩ Lim là máu là gì? Hi Dr. Lim, the first question we would like to ask you, what does the blood do? So when we look at the blood, there are three main components of the blood that are always important. Yeah, there's the red cells, the white cells, and the platelets. Yeah, so the red cells we all know are the cells that give us color in our body and they carry oxygen in the body. Nhìn vào tế bào máu bao giờ thường người ta nghĩ đến đầu tiên là hồng cầu, bạch cầu và tiểu cầu. Đầu tiên thì người ta đang nói đến hồng cầu là vận chuyển trao đổi oxy. The next thing we have is the white cells in the body. So white cells are the soldiers in the body. They help us to fight infections. Tiếp theo đến là bạch cầu là giúp để mà chống lại cái tế bào nhiễm trùng, chống lại cái sự nhiễm trùng trong cơ thể. And lastly, we have the platelets in the body. So the platelets are special cells in the body that help us to clot the blood. So if we have a cut or we are bleeding, they're the cells that help us to stop bleeding. Và cái thứ ba cũng không kém phần quan trọng, đó là tiểu cầu giúp tạo cái cục máu đông. Và khi mà một người ta bị cắt này hoặc là bị tổn thương gì đó thì cái việc máu đông này cái tiểu cầu sẽ giúp làm cho đông máu lại, làm cho chúng ta tránh cái tình trạng bị chảy máu. So taken together, when you look at including all these cells, there are five main functions of blood we look at. Yeah. So the first thing, as I said, the red cells, they're important in transporting oxygen to the lungs and the tissues. The platelets help to form blood clots to prevent us from bleeding. And our white cells help us to fight infections. The blood also performs two other important functions. One is they help us to clear waste products from our blood by the kidney and liver. So they help to filter and clean the blood. And lastly, the blood is also important because the circulation of blood helps us to regulate our body temperature.
Nói về chức năng của máu thì nó như thế nào? Thứ nhất là vận chuyển về oxy và là dinh dưỡng thì vào phổi và các tế bào. Vấn đề thứ hai là tạo thành cục máu đông như chúng ta vừa nói vừa rồi đấy, để là ngăn chặn và phòng ngừa cái sự chảy máu. Cái vấn đề thứ ba nữa là phòng ngừa cái sự nhiễm trùng, và cái thứ tư là nó tạo nên là giúp lọc và làm sạch máu, và cái cuối cùng không cái phần quan trọng là sự lưu chuyển của máu sẽ làm cân bằng và điều hòa, điều chỉnh cái nhiệt độ của cơ thể. Hi Dr. Lim, what is the main cause of the blood cancer? Bây giờ chúng ta sẽ hỏi bác sĩ Lim về là các bệnh ung thư máu thì có những cái loại chính là bệnh lý nó như thế nào? So when you look at the blood cancers, actually there are many different types of blood cancers. Officially, there are almost 60 to 70 different types of blood cancers available, present. But if we break it into the three main categories, there are three types. One is lymphoma, which is a cancer of the lymph glands in the body. One is leukemia, which is cancer of the white cells in the blood. And the third is a special type of cancer called multiple myeloma, which is a type of cancer which affects particularly the bones and kidneys. Về nói về ung thư máu các loại thì có rất là nhiều loại. Trên thế giới người ta đã tìm được tới 60 đến 70 loại. Tuy nhiên được chia làm 3 nhóm chính. Cái thứ nhất là lymphoma, là ung thư hạch bạch huyết, nó tổn thương các hạch trong cơ thể. Cái thứ hai là leukemia, coi như là bệnh máu trắng, nó tổn thương tới bạch cầu trong cơ thể. Và cái thứ ba là bệnh u đa tủy xương, nó ảnh hưởng tới hệ xương và hệ thận. Và bây giờ mình sẽ hỏi thêm bác sĩ Lim là cái sự thường xuyên cái bệnh ung thư máu nó có diễn tiến thường xuyên hay không, hay là có gì đặc biệt hay không? Hi Dr. Lim, would you like to ask you about how common are blood cancers? So when you look at blood cancers, compared with many of the other cancers in the body that audience may have heard of, like liver and lung or breast cancer, blood cancers are relatively less common. Yeah. So if you look at this, is data taken from the WHO website on the estimated number of cases in Vietnam in 2018. You can see that they estimated, this is reported cases, there were a total of 163,000 cases of new cancer in Vietnam in 2018. Out of which leukemia, which is one of the more common blood cancers, only made 3.8%. Về cái tỷ lệ thông thường á, thì người ta nói đến về ung thư thì người ta thường nói đến bệnh ví dụ ung thư gan, ung thư phổi, ung thư dạ dày thì chiếm tần suất nhiều hơn. Theo số liệu của WHO năm 2018 á, tại Việt Nam nhé, tại Việt Nam chứ không phải là trên toàn giới, tại Việt Nam thì có tổng số là 163.573 người bị ung thư, thì trong đó leukemia đó thì chiếm khoảng 3.8%. Số lượng thì cũng không phải quá lớn nhưng mà nó có cái số lượng ở đó. And if you look at this, which is basically of all the number of new cases in 2018 in Vietnam again, out of all the cancers, the common type of blood cancers are listed here. They are leukemia, non-Hodgkin's lymphoma, Hodgkin's and myeloma, and you add them all together, it's just over 10,000 cases a year in Vietnam. So again, these are reported cases. There are probably more cases which are not reported, but every year there are more than 10,000 new cases of blood cancer which are diagnosed in Vietnam. Nhìn vào các bảng này cũng là của năm 2018 tại Việt Nam nè. Có số lượng người mắc nhiễm là gồm có leukemia này, non-Hodgkin nè, Hodgkin lymphoma và cái bệnh đau tủy xương, nó gộp lại thì cũng số lượng cũng khá là nhiều và nó tới 10.000 người thì không phải là ít. Hi Dr. Lim, before we start, we ask our audience whether they can listen to us well. Tất cả mọi người ơi, mọi người coi thử mọi người có nghe được bác sĩ và mình đang nói chuyện hay không. Nếu được thì mọi người vào cái chat box đó, gõ vào số 1 đi để là biết là mọi người đang nghe, đang lắng nghe rõ, không cần phải trả lời nhưng mà bỏ vào cái chat box, đánh số 1 vào giúp mình nhé. I ask them whether if they can understand us well or listen to us well, so can write on the chat box number 1. Yeah. Bây giờ chúng ta nói tiếp về nguyên nhân của các nguyên nhân của bệnh lý về máu là gì? Next question will be what causes blood cancers. So this is a common question. So every time we have someone who is diagnosed with blood cancer, naturally, that's the first thing that people ask, why is it me? Why do I get blood cancer? Yeah. And in many cases of blood cancer, actually, we don't quite know the causes of it from there. You know, so this is an example. I'm just listing some of the common causes of AML, but other blood cancers as well. There are few different causes which can cause it, but none of them are causes which are very strong causes, so to speak. Yeah. So if you look at it, age is definitely a factor which relates to blood cancer.
So the older patients, the older you are, unfortunately, the more likely you are to get blood cancer, particularly leukemia. Is when you're hit 60 to 70 is the most highest range in which you can get blood cancers. If you look at gender, particularly with leukemias, again, males seem to get it a bit more than females from there. If you look at exposure to treatment, so like if you've had previous chemotherapy, cancer treatment, or previous radiotherapy, either due to treatment or cancer, or if you've been working near like Fukushima or something, these things can damage your DNA. So again, exposure to previous chemotherapy, if you had treatment for, let's say, breast cancer or something in the past, or exposure to radiation, increase your risk of cancer. Again, if you have other blood cancers, we now know that if you have one blood cancer before, it tells us that your body is your genetics may be unstable. So we do see that patients who get one blood cancer may have a higher risk of developing another blood cancer down the line. Some chemicals can do it. So there's a chemical called benzene, particularly, which is related to it. Smoking, we know, causes a lot of cancers, and blood cancer is again one of the causes, one of the things that can be caused by smoking. And finally, genetic disorders can cause it as well. So patients always ask me sometimes if they have cancer, blood cancers, will my children be affected? The fact is that in most cases of blood cancer, it doesn't pass from one generation to the other. But sometimes there are rare forms of blood cancer where it can be genetically related. Thanks, Dr. Lim. Bác sĩ Lim nói rằng là có rất nhiều bệnh nhân khi mà có vấn đề rồi thì hỏi là tại sao, nguyên nhân nào, lý do gì mà tại sao người ta lại bị bệnh lý ung thư máu. Thì có rất là nhiều nguyên nhân. Trong đó cái thứ nhất là tuổi. Thì người càng lớn tuổi thì cái nguy cơ bị ung thư máu càng cao, đặc biệt là leukemia. Đặc biệt đối với bệnh nhân trên 60 đến 70 tuổi thì người ta sẽ có tần suất gặp leukemia nhiều hơn so với cái nhóm trẻ. Về cái thứ hai, về giới tính thì nam lại nhiều hơn nữ. Và một cái nhóm khác là những người đã từng bị ung thư khác. Thì khi đã từng bị ung thư khác, đã chữa khỏi rồi, thì có khả năng bị một ung thư khác là ung thư máu là có thể xảy ra. Ngoài ra những người mà bởi vì sao? Bởi vì bác sĩ, cái chỗ này bác sĩ giải thích là do có sự thay đổi của DNA thì nên khả năng mắc ung thư khác lại xảy ra thường xuyên hơn. Và cái khi mà bị nhiễm cái genetic, bị biến đổi gen thì bị một cái ung thư máu này có thể bị một cái ung thư máu khác. Nó lại combine rất là nhiều thứ vấn đề như vậy. Và khi tiếp xúc với lại môi trường độc hại thì đặc biệt là chất hóa học như là benzene thì có khả năng người đó bị nhiễm ung thư máu cao hơn so với những người không có bị tiếp xúc với benzene. Cái thứ 7 nữa là người hút thuốc lá thì bị ung thư. Không chỉ tất cả các loại thông thường mà riêng với ung thư máu thì người hút thuốc lá ung thư cũng cao hơn. Và cái cuối cùng là gen, tức là coi thì có di truyền hay không, có biến đổi bất thường gen hay không. Thì có rất là nhiều bệnh nhân hỏi bác Lim là người ta bị như vậy rồi thì ảnh hưởng tới con cháu của người ta hay không. Thì phần lớn thì nó không có di truyền sang con cháu. Nhưng khi những bệnh máu mà hiếm đã rare rồi thì cái khả năng mà di truyền là có, không hoàn toàn là không có, hiếm nhưng mà là có. And what are the signs and symptoms of the blood cancer? Tiếp theo mình muốn hỏi bác sĩ Lim rằng là cái dấu hiệu và cái triệu chứng nào của cái bệnh lý ung thư máu để cho những người bệnh có thể nhận biết được. So the signs and symptoms of blood cancer are quite often non-specific, yeah? And in fact, in many times, patients come to see us being very well. And sometimes it's just because they've gone to a blood test to get to the GP and it picks up that the blood counts are abnormal. Yeah, so many times it can be just out of the blue, although and sometimes it can have specific symptoms. Có rất là nhiều người đến với bác sĩ Lim nhiều khi họ chỉ đi khám tổng thể thôi, và từ các bác sĩ GP, tức là bác sĩ phòng khám gia đình hoặc là các phòng mạch ở bên ngoài giới thiệu vào, họ khỏe hạ test khám thấy có xét nghiệm máu có bất thường, và như vậy là đi khám bác sĩ Lim thì bắt đầu lúc đấy mới tìm ra những cái vấn đề khác. But there are sometimes specific symptoms. So if you have leukemia, for example, there are different types of leukemia. One is AML, acute myeloid leukemia. And your problems are usually because your blood doesn't function well. I talked about the blood function earlier on. So if your blood doesn't function well, you're more likely to have fevers, to have infection. You may feel very tired, fatigued, or pale skin if your blood counts are low, or have difficulty in breathing. Sometimes you can have pain in the bones, or you may have bruising or bleeding from there. Ngoài những cái triệu chứng không đặc hiệu hoặc là không có triệu chứng gì đến với bác sĩ ra thì còn có những cái triệu chứng đặc hiệu khác. Ví dụ đối với bệnh nhân là acute myeloid leukemia là AML thì các triệu chứng
người ta dạng như là bệnh máu trắng cấp ấy, thì các triệu chứng thông thường như là bệnh nhân mệt nè, sốt nè, giống như là bị đang cái hội chứng nhiễm trùng gì đó mà không tìm rõ nguyên nhân, mệt mỏi, da thì hơi vàng nhạt, cảm giác nặng ngực và hơi khó thở, có thể đau xương hoặc nhức mỏi mình mẩy, và có những cái tổn thương mà nó cứ chảy máu không thường xuyên mà cứ ra rỉ như vậy, và có người thì bị chảy máu mũi liên tục hoặc là chảy máu răng liên tục mà không biết nguyên nhân vì sao hết. So that's AML. There's another type of leukemia called ALL, and the symptoms are quite the same. But if you look at the last few symptoms, some of the specific things you have with ALL, so different type of leukemia, sometimes is you may notice that you have lymph node swelling. Sometimes your tummy can become more bloated, and sometimes you may even have, because ALL is a type of cancer that can spread to the nervous system. Sometimes you can have nerve impairment. So people can sometimes present with loss of eyesight or even strokes. From that point, loss of power. Đó hồi nãy là nói về các AML, bây giờ nói lên triệu chứng của leukemia hạch về acute lymphoblastic leukemia là gọi là ALL. Thì thông thường bệnh nhân đến với bác sĩ là cũng có những cái triệu chứng như khi nãy là sốt, mệt mỏi, cũng là chảy máu, da vàng, ngoài ra còn có là tụt ký này, và có những nổi hạch trên người, hạch trong cơ thể, có người thì hạch ở bụng thì cảm giác đầy bụng và khó chịu, và cái này thì nó lại ảnh hưởng tới lại cái hệ thống thần kinh, nên nhiều người cảm giác như là giống bị đột quỵ hoặc là bị xỉu hoặc lo lắng quá mức. And finally, the other type of cancer is lymphoma. Lymphoma is a cancer of the glands, and I'll talk about it a bit more afterwards. And because it's a cancer of the glands, if you have the cancer of the glands, sometimes you can have swelling, and the swelling can be anywhere in your body where the lymph nodes are. So quite often it can be a neck, or it can be other parts of the body. And lymphoma, especially, again, quite often patients can present with weight loss, night sweats and fevers, and enlargement of the body organs. Cái hệ thống bị lymphoma thì bệnh nhân thường, tức là ung thư hạch đó, có vì hạch nó nằm ở toàn bộ cơ thể nên có thể là phù hạch ở cổ này, ở bụng, ở ngực, ở rất là nhiều trong các hệ thống hạch trong cơ thể. Bệnh nhân thường có, vì nó là bị tổn thương cơ quan, là gọi là gland, tức là tạng trong cơ thể, nên ở chỗ nào nó cũng có thể có hết. Bệnh nhân thường là bị tụt cân, cảm giác mệt mỏi, chán ăn, nó cũng đều xuất hiện, mỏi cơ, mỏi xương, đau nhức mình mẩy. And the next question we would like to ask you, how do we detect blood cancer? Và cái câu hỏi tiếp theo là hỏi bác sĩ Lim là làm sao để phát hiện bệnh lý ung thư máu? So there are two types of tests we do for blood cancer. There's a general more type of test that we would check for blood cancers, and there's a specific test that we do. So the general test quite often is that patients can blood tests, and sometimes urine tests can pick up the blood cancer. More specifically, then sometimes you have to do a bone marrow test to find out more about the blood cancer. In addition, sometimes we need x-rays, PET scans, and other things, particularly for some types of cancers like lymphoma and myeloma. Về cái bệnh lý ung thư máu thì cũng giống như ban đầu đang thảo luận đó. Việc đầu tiên là xét nghiệm máu trước, xét nghiệm nước tiểu. Và nếu mà thực sự có khi bác sĩ nghi ngờ đến bệnh lý A, B, C nào đó, cái thể loại nào, thì bác sĩ sẽ cho làm các xét nghiệm cao hơn như là tủy xương này, chụp X-quang này, chụp PET scan để coi thì có tổn thương các vùng khác trong cơ thể hay không, chụp cộng hưởng từ sẽ coi có bị tổn thương các vùng nào chuyên biệt hay không, hoặc là CT scan. Tùy thuộc vào từng loại ung thư máu mà bác sĩ sẽ chọn cái bệnh lý nào để mà hoặc là cái phương pháp chụp chiếu nào cho phù hợp với từng bệnh lý đó. So one of the specific tests that we do for diagnosing leukemia particularly is a bone marrow test. And patients are always very scared of the bone marrow test because it sounds quite scary and there's a lot of sometimes misunderstandings about it. Yeah, but if done properly with the people, experienced doctors, usually I always say it's not any worse than going to see the dentist. Yeah, although some people find dentists very scary, but it's not any worse than seeing a dentist, and that usually involves us giving local anesthetic to numb the back, not the spine, but the pelvic bone and the back. We numb the area and we pass a small needle into the bone to suck out some blood and some marrow, and that is so that we can reach a diagnosis on what the problem is. But this process usually when we do it takes around 10 to 15 minutes to do. 15 minutes. Patients lie down for half an hour after that, and usually most patients out within an hour. Như vừa rồi mình mới nói về cái ung thư, về cái chọc tủy xương thì như thế nào, có rất là nhiều người nghe nói chọc tủy xương thì rất là sợ,
Thì bác sĩ nói là cái thủ thuật này nó nhẹ, nó cũng giống như, nó không khó chịu hoàn toàn thì không hẳn, nó cũng có hơi khó chịu một xíu, nhưng mà kiểu giống như gặp dentist thôi, gặp nha sĩ thôi. Có người thì rất là lo lắng, có người thì gặp nha sĩ thì bình thường. Thì nó đau thì hoàn toàn không có đau đớn gì. Đối với một bác sĩ có kinh nghiệm dài dặn để mà làm thì nó không có đau, vì bác sĩ sẽ có gây tê cho cái vùng xương chậu ở phía sau á, cái vùng xương chậu ở phía sau, thì từ đó sẽ gây tê bên ngoài và đưa cái kim vào thẳng vùng xương chậu phía sau để lấy vùng tủy xương đó ra mà xét nghiệm. Cái thủ thuật này làm khoảng 10 đến 15 phút. Sau đó thì bệnh nhân cần nằm nghỉ 30 phút đến 1 giờ đã có thể ra về rồi. Thực chất cái này mình chia sẻ kinh nghiệm của bệnh nhân làm ở Việt Nam thì rất là đau, nhưng mà sau khi gặp bác sĩ Lim rồi, khi làm cái bác sĩ Lim làm chưa, thực chất là đã làm xong thủ thuật rồi. I just tell the audience that one time my patient come to you and they're scared of to do bone marrow because they experience a very bad pain, very severe pain. They're very scared to do bone marrow. After you explain to them, and when you finish already, they didn't recognize that they have done. So sometimes it's down to it's not as bad as most people think, and quite often it's down to the technique. And if you numb the area properly, even though there's a little bit of discomfort, it's a safe procedure and can be done quite quickly in most patients. Cái thủ thuật này thì nó hơi khó chịu một xíu thôi, nhưng mà nó là an toàn, và cái vị trí mình chọn vị trí cho đúng nữa, thì khi làm nó an toàn và nó không có tổn thương gì nhiều, là cũng làm rất là nhanh chóng thôi, không có khó chịu lắm đâu. So, and when we take the bone marrow out, we usually send it for specialist tests. And I just want to talk about this is important because the diagnosis for blood cancers is very, very important. Yeah, because there are many different types of blood cancers and leukemia, and getting the diagnosis is probably the most important step. Because and we send it off for all these special tests looking at the genetics and markers because of that. Because we have the right diagnosis, it's important to tell us what the cancer is. 2, to tell us if it's a good or bad cancer, because some cancers we know can do very well, some cancers may do poorer. And 3, then it tells us what is the best treatment to give the patient. Because not all treatments are the same, and some patients may not need more chemotherapy, some people may need less chemotherapy, some people may need targeted therapy, some people may not benefit from targeted therapy. So the specialized tests we do for the diagnosis are very important. Bác sĩ nói đến cái chuyện sau khi làm cái tủy xương ra thì người ta sẽ làm tiếp theo làm gì? Người ta sẽ lấy cái tủy xương đó và đưa ra gửi trong một phòng lab đặc biệt, dùng từ là phòng lab đặc biệt hoặc là phòng lab chuyên biệt, bởi vì không phải tất cả các phòng lab đều có thể làm được cái xét nghiệm này. Lab tức là phòng xét nghiệm đó. Vì trong cái bệnh lý ung thư máu thì việc chẩn đoán cực kỳ là quan trọng, nên phải coi thì cái hệ gen nó như thế nào, biến đổi ra là làm sao, bất thường nó như thế nào, cái nhiễm sắc thể nó thay đổi ra làm sao. Bởi vì khi mà có chẩn đoán đúng á, thì phải biết là bệnh lý loại nào, ung thư loại nào, và cái bệnh lý nó tiên lượng tốt hay xấu, nó nằm trong nhóm tốt hay là nó nằm trong nhóm xấu, để mà từ đó có cái tiên lượng điều trị và việc chọn phương pháp điều trị tốt nhất cho cái bệnh nhân dựa trên cái bệnh lý, cái chẩn đoán đó. Ngoài ra có phù hợp với điều trị đích hay không, và có nhiều người muốn điều trị đích nhưng mà coi nó có phù hợp hay không là dựa vào cái kết quả xét nghiệm đó. Yeah. So I'm just now going to briefly for the next part just talk about 3 of the most common cancers. Và tiếp theo bác sĩ Lim sẽ chủ động nói về các 3 cái bệnh lý thông thường mà mọi người hay hỏi và bệnh lý thường gặp nhất. Cái đầu tiên là lymphoma, là ung thư hạch. So lymphoma is the most common of all the blood cancers, yeah? And unfortunately it's the most common cause of blood cancer death. And for reasons we don't quite know, it actually is increasing worldwide. Around 4%, the risk is increasing year on year. Lymphoma, bệnh lý ung thư hạch, nó là bệnh lý phổ biến nhất trong các bệnh lý ung thư của người lớn, và nó cũng gây nên cái tỷ lệ tử vong cao như trong này bác sĩ có nói này. Và mà không hiểu lý do vì sao thì hàng năm cái người mà gặp cái ung thư hạch bạch huyết này càng ngày càng tăng lên tới 4% một năm, cái số lượng tăng lên đấy. And when you have lymphoma, it sometimes can be very easy to pick up, sometimes can be hard. The most common form sometimes is when people are swelling of the lymph glands, either here under the armpits or in the groin. Then we can see it very easily. Sometimes it's harder because sometimes, like in this X-ray, sometimes the lymph nodes inside the chest may be the ones that are swollen, and this is we see in a type of lymphoma called Hodgkin's lymphoma. So if the lymph glands swell inside the chest, because there's a lot of space in the chest, sometimes it can get very big before we find out there's a problem. So it depends on where the lymph glands swell.
cái phân biệt của cái này nó có khi thì nó rất là đơn giản mà cũng khi cũng rất là khó, vì có người thì cái hạch nó nổi ở cổ này, ở nách hoặc ở bẹn thì ok, phát được hiện được cái hạch bất thường thì người ta đi khám thì dễ có thể tìm ra được. Có những người không có phát hiện hạch ở đâu hết, tình cờ chụp một cái phim phổi thấy một cái khối u rất là lớn, lúc đầu thì người ta nghĩ là ung thư phổi, nhưng mà đó không phải, đó là ung thư Hodgkin lymphoma, tức là ung thư hạch bạch huyết Hodgkin. Thì từ đó mà nó lớn rất là to, rất là nhanh, làm cho người ta rất là ngại ngùng, tưởng đâu là cái gì rất nguy hiểm. Nhưng mà phải quan trọng là tìm đúng mới được cái chẩn đoán nó ra là như thế nào. And so lymphoma is not just about swelling of the glands. Sometimes there can be other symptoms as well. So the common symptoms in people with lymphoma, apart from gland swelling, sometimes can be patients can have chest pains, breathing problems. Quite often they can have weight loss, which we cannot explain, and quite significant weight loss. One thing we always ask for is if they have things like night sweat, so they can wake up drenched in sweat, yeah, for no reason. They can have rashes on their body, low back pain. And one of the symptoms, which is quite unique to some forms of lymphoma, is sometimes if you drink alcohol, you get sore lymph glands for some reason. So these are some of the other symptoms that a lymphoma can present with. Ngoài cái mà hạch nổi mà bác sĩ vừa thảo luận trên đó, thì có những cái triệu chứng không đặc hiệu khác cũng liên quan đến bệnh lý. Ví dụ như là đau ngực này, khó thở, và có nhiều người tụt cân mà không có giải thích được lý do vì sao. Mà một cái triệu chứng luôn luôn để ý đó là cái ra mồ hôi trộn ban đêm. Ban đêm người ta ra nhiều đến nỗi mà người ta phải giật mình dậy để mà lau bớt cái mồ hôi và mũi thiếp đi. Có người thì nổi mẩn ngứa đầy hết người, không hiểu vì sao luôn. Và cái thứ ba là đau ở phía lưng, phần phía sau. Có người thì uống rượu vào, alcohol vào thì cảm giác nó đau cổ, đau rất là nhiều, và bình thường không có như vậy. And so again, when we talk about lymphoma, other diseases can look like lymphoma as well. So swelling of glands, quite often when patients come to see me, more cases than not is not lymphoma, but we always have to check, yeah? So what other things can cause swollen glands? The most common thing is infections. So patients who have TB, for example, or viral infections can have swollen glands. Autoimmune diseases can cause it. Some drug reactions can cause it, and other cancers also can cause swollen glands. Có một vài cái triệu chứng cái bệnh nó làm cho người ta nghĩ tới ung thư hạch, nhiều người ta cứ tưởng nhưng mà thực chất nó không có phải. Thì khi mà đến với bác sĩ, bây giờ bác sĩ cũng làm chẩn đoán và có sự phân loại ra, coi đó là thứ nhất là có phải bị nhiễm trùng hay không. Nhiễm trùng thì có những vấn đề gì? Thứ nhất là TB tức là lao, thứ hai là S là HIV hay không, và cái thứ ba là viral infections là có thể có bị nhiễm trùng đường họng và miệng hay không. Tiếp theo đó là phải nói đến sự phân biệt với cái bệnh lý miễn dịch. Người ta cũng có phù nề, cũng có hạch nổi, cũng có sưng, cũng có tụt cân, cũng có mệt mỏi, cũng có rất là nhiều các triệu chứng giống như vậy, nên cần phải phân biệt một cách cẩn thận để mà đưa ra cái chẩn đoán. Có những bệnh nhân đang bị ung thư hoặc là dùng các loại thuốc khác, nó cũng có những cái triệu chứng tương tự như vậy. So this is an example of an old lady who came to see me, a lady in her 70s, yeah, and she had a lot of, as I said, weight loss, night sweats and fever, and she had a lot of swollen glands all over her body. And so we actually did a PET scan on her, yeah, from there. Look, and you can see her whole body, you can see all the black bits are all the lymph glands which swelled up, yeah. And we thought this could be lymphoma, but we did a biopsy, yeah, and turned out it was TB from there, tuberculosis. Wow. So it was good for her. For the patient, good for her. Yeah, good TB, because antibiotics for 6 months and she was cured. Yeah, her weight went up, she was better. So happy ending. Yeah, so it shows us, so it's still very important that we get the right diagnosis. Yep, and when patients, either in Vietnam or when it comes to Singapore, ultimately the most important thing is we never assume it's just cancer. We always need to do a proper diagnosis to work out what's the best way to treat the patient. Mọi người có nhìn với cái hình phía trước mà bác sĩ đang chỉ đây không? Có một bệnh nhân trên 70 tuổi đến với bác sĩ, thì sau khi chụp ra được bệnh nhân thì cũng có mệt mỏi này, cũng chán ăn này, tụt cân này, cũng toát mồ hôi vào ban đêm, mà người nó rất là mệt mỏi, làm cũng phù nề chỗ này chỗ kia, làm bệnh nhân nghĩ rất là khó chịu. Và cuối cùng sau một loạt thì đã tìm đến bác sĩ Lim. Sau khi chụp PET scan ra có hình tương tự như vậy, ban đầu nhìn vào cũng khá là nghi ngờ là một cái lymphoma thoát vị ung thư hạch, nhưng mà bác sĩ chọn một cái vị trí tốt nhất để làm sinh thiết. Thì sau khi sinh thiết ra kết quả là bệnh nhân bị TB, tức là bị lao hoạch. Thì kết quả rất là mừng. Đối với lao hoạch, chẩn đoán lao hoạch đó là bệnh nhân chỉ cần điều trị thuốc 6 tháng là nó là sạch hết lao hoạch, là bệnh nhân được chữa khỏi hoàn toàn rồi. Nó không phải là ung thư máu mà nó là lao. Thì đó là một cái kết thúc gọi là kết thúc có hậu đó. Bác sĩ nói là đặc biệt với bệnh nhân từ xa đến với bác sĩ, ví dụ từ Việt Nam hoặc là từ các nước trong khu vực đến với bác sĩ, thì việc chẩn đoán luôn luôn là quan trọng, rất quan trọng để đưa ra một cái điều trị chuẩn xác.
So if you have a lymph gland swelling, when should you go see a doctor or blood doctor? So because as I said, it's quite common. So the few things we always say is that if, for example, if the lymph glands are very swollen for a long period of time, 3 or 4 weeks or more, if you have glands that keep swelling, getting bigger and bigger in size, and not just small ones, because sometimes you can get small lymph glands, and most often those are not usually anything serious. But if they're 2 centimeters or more, if they're growing bigger everywhere, and also if you have other symptoms such as night sweats or weight loss. So if you have all these sort of symptoms, then definitely you should go see a doctor for proper checkup. Khi nào có triệu chứng của hạch phù thì nên đi gặp bác sĩ. Ví dụ như là cái hạch nó cứ nó tồn tại đó 3 đến 4 tuần hoặc lâu hơn mà nó không có biến mất đi. Vì thông thường những cái hạch thông thường mà 1-2 ngày hoặc là 3-4 ngày, có khi 1 tuần thì nó đã tự biến mất đi rồi, cái đó thì không phải lo lắng. Nhưng mà những cái hạch mà cứ ở đó mà nó to dần lên, nó không biến mất đi, mà cái hạch mà lớn hơn 2 cm, ban đêm bệnh nhân vẫn có, và nó ngoài ra nó lan đến những vùng khác. Bệnh nhân có tụt cân nè, bệnh nhân có khó chịu này, bệnh nhân có có ngủ đêm mà ra mồ hôi trộm đó, thì nên đi khám bác sĩ, đừng có để chờ trễ quá. So, but it's good news for patients with lymphoma. So lymphoma over the years, actually the outcomes have been getting better and better. And that's one of the key things, yeah? And this is data from UK, just showing the 1-year survival of patients with lymphoma. And you can see that from the 1970s, the average survival 1 year was 50. Get all the recent data nowadays that even 1 year the survival is 80%. Even at 10 years, for many places, the survival for lymphoma is more than 50%. So the outcomes are keep improving, and that's in part because we have better and better drugs to treat lymphoma. Một cái tin tốt hơn đó là một cái nghiên cứu về điều trị ung thư hạch tại UK năm 1971 thì cái tỷ lệ điều trị chỉ có được khoảng điều trị thành công, gọi là 1 năm sống sót thì chỉ có 50% thôi. Nhưng mà sau nhiều năm cho tới năm 2010, 2011 là tỷ lệ đã tăng lên trên 80% rồi. Có thể là người ta đã tìm được sớm hơn hoặc là tìm phương pháp thuốc điều trị tốt hơn, nên cái kết quả cho ra là được tốt hơn. So the other cancer I want to talk about is multiple myeloma. Tiếp theo là bác sĩ muốn nói về bệnh lý u đa tủy xương. Yeah. So what's multiple myeloma? Multiple myeloma is another cancer affecting the blood cells in the bone marrow. Myeloma affects a particular type of white cell called plasma cells. So normally plasma cells produce these proteins called antibodies which protect the body from infections. But in myeloma, these plasma cells turn cancerous, yeah, and they can cause a variety of problems. Bệnh lý u đa tủy xương thì nó tổn thương vào ngay vùng tủy xương. Việc đầu tiên là nó tổn thương cái tế bào B của bạch cầu, sau đó đi vào cái huyết tương của máu, và nó phá hủy cái vùng chỗ kháng thể. Cái này đúng ra là phải tạo ra để bảo vệ cơ thể, thì nó lại phá hủy, nó làm tổn thương cái vùng này. So the common thing that we remember for myeloma is the acronym, the symptom called CRAB. Yeah, CRAB, C-A-R-B. So C stands for high calcium, because the bones are being destroyed. So patients can have very high calcium, can get very confused. The myeloma can affect the kidneys. So patients can go into kidney damage when they come in. They affect the bone marrow. So patients have anemia quite often and can be very tired. And finally, B, the myeloma tends to eat away at the bones. So patients quite often have, like, look at this skull, lots of holes in the skull, or sometimes they can come to us with fractures. Cái triệu chứng u đa tủy xương người ta phân biệt ra một cái tên, nói chung là CRAB, C-R-A-B. Cờ là cao về calcium. Cái chỉ số, một bệnh nhân đến với bác sĩ, cái chỉ số tăng calcium không hiểu lý do vì sao nó rất là cao, nó khá là bất thường. Cái thứ hai là tổn thương R là renal, tức là về tổn thương về chức năng thận. Tổn thương thận, một người đến cũng phát hiện ra là bị tổn thương thận, rồi sau lại lòi ra là u đa tủy xương. Cái thứ ba nữa là anemia, là chữ A, đó là thiếu máu. Bệnh nhân thường có thiếu máu và rất là mệt mỏi. Và cái thứ tư là B, là bone, là nó ăn vào xương á, nó làm rất là nhiều lỗ trên các xương, nên nhiều khi chụp ra cái xương thì nhìn thấy lỗ chỗ rất là nhiều. And again, just like lymphoma, you can see that over the last 20 years, the survival of lymphoma is improving a lot. You know, and particularly over the last 10 years, survival is so much better. So if you look at the blue curve, which is young patients up to 50 years of age, in 1975, the survival was 40% for 5 years. Nowadays, you're looking at it at
2010, and now even modern, you're looking at 70 to almost 80% of patients who can live for at least 5 years or longer. So the improvement of survival is very, very good over the last 5 to 10 years. And actually it keeps improving because we're now at a point where there are more and more drugs, very new drugs which keep appearing for myeloma patients. Và một cái nghiên cứu gần đây được chỉ ra rằng là cái tỷ lệ cải thiện tỷ lệ sống đó, trong vòng 20 năm là cải thiện rất là nhiều. Đặc biệt mọi người nhìn vào đây cái biểu đồ mà cái chữ màu xanh đó là đối với bệnh nhân trẻ trong tầm 20 đến 49 tuổi. Thì trong những năm 75 á, thì cái tỷ lệ điều trị thành công chỉ có 40% thôi. Bây giờ nó có thể điều trị 70 đến 80% sự thành công. Và ngay cả những bệnh nhân lớn tuổi là 75 trên 75 tuổi thì cái tỷ lệ thành công nó cũng tăng lên dần. Thì 30 đến 40% tỷ lệ thành công. So lastly, I'm just going to talk about the leukemia. Và cuối cùng bác sĩ nói đến bệnh lý leukemia là bệnh lý máu trắng. Yeah, and leukemia is a cancer of the white cells in the body. It's what we call a liquid cancer. Yeah, and normally in the body we have more red cells and less white cells. But in leukemia, what happens is that the white cells keep growing because they turn cancerous and they grow more and more. And when they grow, what happens is that they don't function well and they squeeze out all the other cells in the bone marrow. So as a result, you have a lot of problems in terms of all your blood counts start dropping, and patients can have a lot of problems such as infections, bruising, or tiredness. Cái bệnh lý về cái leukemia là bệnh lý về máu trắng này nè. Nói về máu trắng tức là tổn thương các tế bào máu trắng, tế bào bạch cầu. Trong một máu thông thường thì cái số lượng hồng cầu nó nhiều hơn. Nhưng mà khi có tổn thương hoặc là biến dạng cái bạch cầu thì cái bạch cầu nó cứ tăng, nó cứ phát triển, nó không ngừng, nó không có kiểm soát được, nó tăng, mình lấn át cả các hồng cầu đi, là làm cho cái tỷ lệ khi bệnh nhân đến với bác sĩ là cái tỷ lệ hồng cầu nó rất thấp, bệnh nhân thiếu máu, mệt mỏi, nó rất là phức tạp vì các cái bạch cầu nó phát triển quá mức đi, vượt quá cái sự kiểm soát của nó. And the type of leukemias, there are two main types for acute leukemia. Acute leukemias are the aggressive leukemias where usually we need to give them treatment quickly. One type is ALL. ALL happens with two peaks. It can happen in children, and it's the most common form of children cancer, or can happen very late in life in adults, 50, 60 years of age. More males and females get it, and the outcomes are very different depending on the age group. If you are a child who has ALL, even though it's the most common cancer in children, is highly curable. And in fact, probably 80 to 90% of children with ALL can be cured nowadays with the modern treatments. On the other hand, if you're an adult with ALL, the outcomes are much more difficult because even with all the drugs, they have different reasons why patients don't respond as well. AML, on the other hand, is almost always adults who get it. We very rarely see children who get it. Again, more males and females get it. Again, if you're around 40, 50 years of age, around 50% of the adults can be cured of leukemia. But if you're older, it's more challenging. Nói về cái phân loại cái bạch cầu cấp này có hai nhóm ALL và nhóm AML. Thì cái nhóm ALL này thì thường xảy ra đối với trẻ con nhiều hơn là người lớn. Còn đến người lớn thì thường là những bệnh nhân hơi lớn tuổi 50, 60 và sau đó. Thì thông thường là nam là nhiều hơn nữ. Và đối với trẻ con thì bệnh lý này 70 đến 80% là được chữa khỏi hoàn toàn đấy. Và cái tỷ lệ chữa khỏi ở trẻ con nó càng ngày nó càng tăng. Nên nó rất là, ngày xưa người ta nghe nói trẻ con bị ung thư máu thì không còn hy vọng nữa. Bây giờ rất là hy vọng bởi vì cái khả năng chữa khỏi nó tăng cao lắm. Nhưng mà đối với những người lớn á, thì dù cả ALL này thì cái tỷ lệ chữa thành công nó không thực sự là cao. Người ta cũng vẫn đang tiếp tục nghiên cứu. Còn đối với AML á, thì phần lớn người lớn là bị thôi, nhiều hơn là trẻ con. Nam thì vẫn là nhiều hơn nữ. Và cái tỷ lệ chữa lành bệnh nhân trẻ thì các khả năng chữa lành tốt hơn là những bệnh nhân lớn tuổi. So if you look at the outcomes, I told you for ALL, this is for children, outcomes are now very good. So if you look at it in the last curve at the bottom, in the 1970s, almost all children used to die from ALL. Whereas nowadays, in the last 10 years, we are seeing that around almost 90% of children can be cured with different chemotherapies. And in fact, many of these children do not need a bone marrow transplant. Chemotherapy alone can cure a lot of them. Quý vị có thể nhìn vào cái bản đồ, cái biểu đồ mà được bác sĩ chỉ ra dưới đây nè. Trong rất là nhiều năm trước á, đối với những năm thập niên 60, 70, những bệnh nhân trẻ con mà bị ung thư máu trắng và có thể ALL này nè, thì là phần lớn luôn là đã bị tử vong rồi.
Nhưng mà trong 5 năm trở lại, từ năm 2006 tới năm 2009, tỷ lệ thành công điều trị khỏi rất là cao. Nó cao đến tới 80-90%, 80-90% trẻ nhỏ với bệnh lý ung thư máu đã được chữa khỏi hoàn toàn, mà chỉ bằng hóa trị thôi. Thậm chí không cần phải là ghép tủy luôn, không cần phải ghép tủy nữa, hóa trị không có thể điều trị khỏi được rồi. So on the other hand, if you look at AML, the outcomes are not so good, and it's still a big challenge for us doctors to find best ways of treating them. So if you look at AML, if you're young, less than 50 years of age, you still have around 50% chance of being cured of AML. But one of the big problems we still have is older patients who are above 60, 65 to 70 years old. Your outcomes at 5 years are less than 20% still. So that still remains a challenging disease for us to treat. Riêng về cái ung thư AML này cũng là một thách thức đối với các bác sĩ và ngành y học thế giới hiện nay. Bệnh nhân mà càng lớn tuổi 60, 70 thì khi mắc cái bệnh lý này thì cái cơ hội thành công nó lại không có cao. Đối với bệnh nhân mà trẻ thì dưới 50 tuổi thì cái cơ hội thành công nó trên 50%, cái tỷ lệ thành công nó lại cao hơn. Đây luôn luôn là một thách thức đối với bác sĩ và ngành y hiện nay. So why is it? Why is it that older patients do poorer with acute leukemia? And there are a few reasons why. One, I think older patients naturally are weaker, quite often frail. They have a lot of other health problems. But the other thing is that we realize that the leukemia in older patients is quite often very different from a leukemia in younger patients. Leukemia in patients with older patients quite often have higher risk genetics. That the disease itself is more poor risk. They are also more likely to be resistant to treatment, certain treatments that we can give from there. So the treatment is more refractory. And lastly, a lot of these patients, quite often, if they're younger, we would give them a bone marrow transplant, and that can cure them. But once you're 60 and above, we have to be very careful. And not many of these patients are not fit for a bone marrow transplant. Cũng có nhiều cái câu hỏi đặt ra là tại sao những bệnh nhân lớn tuổi thì với cái chẩn đoán AML thì cái việc tiên lượng nó lại nghèo nàn và nó rất là tệ hơn so với những bệnh nhân trẻ tuổi. Thứ nhất là khi bệnh nhân lớn tuổi rồi thì ngoài cái việc vấn đề về bệnh lý về ung thư máu, họ còn có rất là nhiều vấn đề về sức khỏe khác, như các bệnh lý khác phối hợp, ví dụ huyết áp, tiểu đường, hoặc là ngay cả các bệnh lý ung thư khác nữa. Cái thứ hai là cái về cái hệ thống miễn dịch, hệ thống đột biến gen và cái nhiễm sắc thể của họ là bắt đầu thay đổi rất là nhiều. Và khi trong quá trình điều trị thì khả năng kháng thuốc của họ đó nó lại tăng cao hơn so với người trẻ tuổi. Và cái vấn đề thứ tư nữa là thường là người ta lại không thích hợp và không tương đồng với lại cái việc ghép tủy. Nó vào thì nó không có đáp ứng, và cái việc ghép tủy lại không được lựa chọn cho những bệnh nhân lớn tuổi. Dr. Lim, can you tell us more about CFCH? What is the CFCH? Because just now we saw it. So that. Bây giờ mình hỏi bác sĩ Lim là bác sĩ Lim là vừa nói xong cái buổi nói chuyện bác sĩ Lim, bây giờ bác sĩ Lim nói sơ về cái CFCH là cái gì nha. So I've given you a rough idea of the type of blood cancers and what cancers are about. So I just want to tell you about CFCH is a center in Singapore, as the only center in Singapore which is focused purely on managing blood cancers and blood disorders. And we have a team of doctors and nurses working in the department, and what we try to do there is, as a team that is focused purely on providing quality care, and for us it's about how we can work hard to make our patients' health our priority. That's how we do that. Cái team CFCH là một cái team bác sĩ được thành lập ra bởi những các bác sĩ rất là giỏi chuyên ngành về huyết học. Nó được coi là một cái trung tâm duy nhất để mà tập trung về điều trị huyết học, thì được chăm sóc tốt cho những bệnh nhân để tìm ra cái việc điều trị tối ưu và gọi là chuẩn hóa nhất cho bệnh nhân ung thư máu. And why do we want to focus on this? Because I've talked to you a lot about how different type of blood cancers are getting better over time. And we know there are a few things which are important to improve the survival in blood cancer. First thing, we know that ideally you look at the signs and symptoms. If you can, through blood tests and through checking, you try to pick up the blood cancer early. Secondly, is by using the best diagnostic tests possible to both find out the right cancer you have, so that we can have the right treatment, as well as we can monitor the cancer properly. Third thing is, many of these treatments we give for patients can be quite strong, and so it's important that we have good supportive care. That includes drugs to prevent you from having nausea, sickness, as well as drugs to treat you if you have antibiotics.
The next thing is it's important to have rapid medical advice. So that's a service that we try to provide either for patients in Singapore or even in patients in Vietnam. If they ever have a problem, we always contactable by phone, by WhatsApp, or by Zoom, or different methods, so that if they have any issues, we try to either do teleconference or reach out and let them know quickly. And lastly, the important thing now with blood cancer is this. I kind of gave a very big overview of blood cancer, but cancer increasingly is a very tailored type process. So that we need to just not look at the disease, but we have to look at the patient themselves. And when we treat the patient, we kind of need to look at the whole patient as a, not just a person, how their fitness is and the type of disease, and find the best treatment which is tailored to a patient. Vì sao cái trung tâm này được thành lập nè, và bác sĩ nói ra một vài cái lý do. Thứ nhất là bác sĩ muốn là tập trung vào riêng cái bệnh lý ung thư máu để đối với người bệnh được hưởng các quyền lợi là được chẩn đoán sớm nhất có thể bằng cách kiểm tra máu thường xuyên, có phát hiện bất thường gì là bác sĩ đã có thể can thiệp và xử lý. Cái thứ hai nữa là tập trung để chẩn đoán đúng. Để chẩn đoán đúng thì mới có được cái phương pháp điều trị đúng và chuẩn. Và cái thứ ba, ngoài cái việc chẩn đoán đúng điều trị, cần có một cái sự hỗ trợ rất là phù hợp, hỗ trợ về thuốc này, hỗ trợ về của công ty dược phẩm này, hỗ trợ về các thuốc chống tác dụng phụ, làm sao cho bệnh nhân trong quá trình điều trị giảm thiểu nhất cái tác dụng phụ mà bệnh nhân phải trải qua trong quá trình điều trị. Ngoài ra, ngoài việc hỗ trợ bằng thuốc, còn hỗ trợ về y tế. Ngay cả khi bệnh nhân ở Việt Nam hoặc ở Singapore, có bệnh nhân nói bệnh nhân về Việt Nam rồi thì làm sao bác sĩ có thể liên lạc được, tôi không? Ngay cả khi Việt Nam rồi thì có thể ở Việt Nam bệnh nhân cũng thể liên lạc với bác sĩ bằng rất là nhiều hình thức, Zalo, WhatsApp, Zoom hoặc là tư vấn trực tuyến, bác sĩ đều có thể thực hiện được, để làm sao bệnh nhân cảm thấy khi cần là luôn luôn có bác sĩ hoặc là cái đội ngũ chuyên gia y tế ở bên cạnh mình. Nó không có đó, bây giờ không còn phải là một rào cản lớn nữa. Và cái thứ năm, người ta dùng nói là đo ni đóng giày đó, thì tức là mỗi bệnh nhân thì bác sĩ tập trung vào để mà điều trị riêng cho từng người, không phải là điều trị cái bệnh nữa mà điều trị từng bệnh nhân một. So our treatment is mainly based on two of the main hospitals in Singapore. So Mount Novena and Gleneagles Hospital. And this is a picture. What we try to do in our center is that we have a very dedicated special team of nurses, and we try to have comfortable, quiet settings so that patients can be treated in privacy from there. Hai cái trung tâm của bác sĩ hiện tại là đang được tập trung ở hai cái bệnh viện lớn, đó là bệnh viện Mount Elizabeth Novena Hospital, bệnh viện Novena, người ta gọi là bệnh viện Mount E Novena, và cái thứ hai là bệnh viện Gleneagles Hospital là đối diện với Botanic Garden, nó cũng rất là lớn. Bệnh viện này còn có trước nữa. Hai cái trung tâm này được đặt hai bệnh viện lớn với đầy đủ trang thiết bị và có đội ngũ y tá chuyên nghiệp, chuyên biệt để chuyên hỗ trợ cho bệnh nhân về ung thư máu. Okay, thank you everyone. Good evening. Bác sĩ Lim chào mọi người. Chúc mọi người một buổi tối tốt lành.